Income tax cuts for small and medium-sized enterprises. Discussions about the current state and future prospects for Vietnam labor exports. Here we go. Thanks for joining us. You're watching Bizline on VTV International. I'm Dai Chang, and let's take a look at our economic highlights from the past week. Now, enterprises with a total turnover of less than $900,000 per year will receive income tax deduction in 4 years, starting from next year. This is the proposal of the Ministry of Finance to the government in order to remove difficulties for small and medium-sized enterprises as the number of bankrupt SMEs increases by 17% compared to the same period last year. According to the representative of Vietnam Association of Small and Medium-Sized Enterprises, there will be nearly 200,000 SMEs qualified for this tax policy. This policy doesn't only help business remove difficulties, it also improves financial transparency and reduces the risk of tax evasion. The trade value between Vietnam and the European Union, or EU, in the first half of this year has gained a year-on-year growth of over 9% to $21.2 billion. According to the Ministry of Industry and Trade's European Market Department, during the period, export value from Vietnam to the EU increased by 8.68% to $16.2 billion, and import value to Vietnam from the EU surged by 10.28% to $5 billion. Vietnam mainly exported traditional products to the EU, including textile, garment, footwear, and coffee. The bilateral trade value between Vietnam and the EU increased by 10 times from $4.1 billion in 2000 to $41.2 billion last year. Now, Vietnam's foreign exchange reserves hit a record high of $38 billion in mid-June, according to the Hong Kong-Shanghai Banking Corporation, or HBC's macro prospect report. The State Bank of Vietnam bought roughly $8 billion worth of dollars in the first 5 months to increase its foreign reserves. The important sources of the greenback were foreign direct investment and remittances. According to the General Statistics Office, as of July the 20th, Vietnam had attracted $8.7 billion this year in FDI via around 1,400 projects. Other sources included remittances by overseas Vietnamese, money spent by foreign tourists, and salaries of Vietnamese working for foreign companies. The National Financial Supervisory Commission has issued a report on the economic situation in the first 6 months of this year, and forecasted inflation for this year will be about 3.5 to 4%. Inflation rose to 2.48% by the end of July, mainly due to domestic price hikes in healthcare services and education. Food and dining services, together with post and telecommunications, edged down while education stayed unchanged. After the first 6 months, inflationary pressure slowed, which indicates that the Consumer Price Index, or CPI, will stabilize in the coming months. Therefore, if not a calculation, the increase of the price hikes of healthcare services and education in the last 6 months of the year, inflation will range from 3.5 to 4%. Now, Vietnam experienced a trade surplus of nearly $2.26 billion in the first 7 months of this year, $500 million higher than estimated, according to the General Statistics Office. Specifically, after July's end, export turnover reached $97 billion, an increase of 5.4% year-on-year, while the imports value was $94 billion, down 1.2%. FDI firms dominated in both exports and imports turnover. Leading exports products were mobile phones and their components, with a turnover of $19 billion, rising by 14% compared to the same period last year. Meanwhile, machinery, equipment, tools and spare parts are the key imported products with value of $15 billion,
falling by 6.3% year-on-year. Now, Vietnamese rice is expected to be represented by an official brand in the coming time. The Ministry of Agriculture and Rural Development says this is the country's key export earner in the first stage in a long-term project to improve the branding of Vietnam's agricultural products. Over the years, leading agricultural export products of Vietnam, such as pepper, cashew nuts, coffee, and rice, have mainly been shipped abroad as crude or semi-processed products. The building and promotion of the Vietnamese agricultural products will help Vietnam to make the most of the opportunities from the bilateral and multilateral free trade agreements. Exported trout fish in the first half of 2016 rose 5.5% compared with the same period last year, reaching $718 million, according to the Directorate of Fisheries. This is seen as a positive sign given the challenges to trout fish exports posed by weather conditions and technical barriers this year. The U.S. remains the top importer of trout fish from Vietnam, with export turnover recorded at $169 million, an increase of 15.6% compared with 2015. Meanwhile, trout fish exports to the European Union witnessed a decrease of 6.9%, while exports to Brazil and China surged 41% and 69% respectively. Overall, the trout fish exports in the first 6 months increased in new markets like Hong Kong and ASEAN and decreased in the EU market. National flag carrier Vietnam Airlines plans to open a direct flight route to the U.S. in 2018, said General Director Dương Trí Thanh. Vietnam Airlines has been preparing for a decade as the company has focused on enhancing its service quality with bigger fleets, including the Airbus A350-900 and Boeing B-77 Dreamliner. According to the Civil Aviation Authority of Vietnam, domestic air carriers can only open a direct flight to the U.S. if Vietnam gains ratification CAT-1 of the U.S. Federal Aviation Administration. The Civil Aviation Authority is working with aviation inspectors from the International Civil Aviation Organization in Vietnam, as well as the Federal Aviation Administration of the U.S. to help the national flag carrier obtain the CAT. Those are what have made headlines from the past week. Up next, we'll talk about the current state and future prospects for Vietnam labor exports in our crosstalk. In recent times, some 800,000 Vietnamese workers are sent abroad each year. With several labor agreements having been signed this year, the number of workers going abroad is expected to rise. However, the Vietnamese labor export sector has to deal with the issue of illegal overseas workers, which is hurting the sector's development. To take a closer look at the prospects of Vietnam's labor export market, we sat down with a representative from the Department of Overseas Labor under the Ministry of Labor, Invalids and Social Affairs. But before we talk, let's take a look at the following clip. Nearly 116,000 Vietnamese people were contracted to work abroad, marking an 8.55% on-year increase. During the first 7 months of 2016, more than 65,000 Vietnamese were sent to work abroad. During the last few years, major markets for Vietnamese labor include South Korea, Taiwan, Japan, Malaysia, and Saudi Arabia. Vietnamese labor exports have made great contributions to the country's socio-economic development. More than half of Vietnam's population are of working age. Given this context, offering the opportunity to work abroad is an effective way to mitigate unemployment in the country's rural areas and provide a good source of foreign currency. Moreover, working abroad brings workers chances to learn about modern technology and efficient working practices, helping them enhance their vocational skills. Đầu tiên thì xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình. Thưa ông, thì trước tiên ông có thể cho biết về tầm quan trọng của xuất khẩu lao động đối với nền kinh tế Việt Nam là như thế nào? Từ năm 1980 thì chúng ta đã có các hiệp định về hợp tác lao động với các nước Liên Xô cũng như các nước Đông Âu cũ.
Thì hàng năm có hàng chục ngàn lao động ta sang làm việc tại thị trường đó. Và sau khi chuyển đổi cơ chế từ năm 92 trở lại đây thì chuyển từ các cái mô hình là sự hợp tác giữa hai chính phủ Việt Nam và các nước. Sau đấy thì chuyển sang hình thức là để các doanh nghiệp đưa lao động Việt Nam đi ngoài, và các doanh nghiệp này là được các Bộ Lao động Thương binh Xã hội cấp giấy phép. Chúng ta có thể nói rằng tức là cái hoạt động xuất khẩu lao động đã đóng góp rất lớn trong cái nền kinh tế, và thể hiện thì đó là một cái chủ trương còn nhằm giải quyết việc làm cho người lao động, tăng thu nhập, cùng đồng thời cũng nâng cao các kỹ năng của người lao động, tạo các cái nguồn nhân lực cho chúng ta về công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Và rất nhiều lao động chúng ta đã trở về, cũng đã trở thành các cái là từ tạo các cái công ăn việc làm cho những người khác, cũng là đồng thời cũng là những cái là cán bộ chủ chốt, những lao động chủ chốt, có nhiều doanh nghiệp ở tại Việt Nam, đặc biệt là các cái doanh nghiệp đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Thì bên cạnh đó thì xuất khẩu lao động cũng là góp phần tăng cái nguồn thu ngoại tệ cho đất nước. Thì hàng năm khoảng tầm 1,8 tỷ đến 2 tỷ đô la mà người lao động đi làm việc ngoài về nước, để đó là một nguồn thu ngoại tệ đáng kể, góp phần cho các cái nguồn vốn cho đất nước, góp phần phát triển kinh tế xã hội của ta nói chung. Vậy thì người lao động Việt Nam thì chủ yếu làm việc trong ngành nghề nào? Thì lao động ta thì làm việc thì cũng rất là nhiều ngành nghề. Thứ nhất là các cái sản xuất chế tạo, công nhân xây dựng, các cái dịch vụ, cũng như các ngư nghiệp, một số cái thị trường như Nhật Bản hay là Hàn Quốc thì lao động đang làm ở cái lĩnh vực ngư nghiệp. Thì hàng năm có khoảng hơn 100.000 lao động đi làm việc tại nước ngoài. Tuy nhiên thì cái số lao động gọi là phổ thông là chiếm chủ yếu. Dù chúng ta tức là chính phủ cũng như nước chúng ta là muốn khuyến khích là đưa lao động có kỹ thuật cao sang được nước ngoài. Tuy nhiên với cái nhu cầu của các nước thì cái nhu cầu trình độ cao, người ta yêu cầu rất cao và số lượng cũng không nhiều, thì cạnh tranh rất là khốc liệt giữa các nước. Vấn đề thứ hai nữa là các thị trường như truyền thống mà lao động tiếp cận thì người ta cũng yêu cầu không cao. Ví như Đài Loan hay là Nhật Bản hay là Malaysia, người ta Trung Đông thì người ta cũng không yêu cầu cao về trình độ. Ông vừa liệt kê một số thị trường lao động chính cho lao động xuất khẩu của Việt Nam. Vậy thì trong các thị trường đó, nếu mà nhắc đến vấn đề thu nhập thì đâu là thị trường mà đem lại thu nhập tốt nhất cho người lao động? Đấy thì nếu mà xét các cái thị trường mà hiện nay lao động chúng ta đang làm việc nhiều thì có thể trước hết chúng ta nói thị trường Nhật Bản với hay là Hàn Quốc. Thì Hàn Quốc thì một trong thị trường mà rất là được nhiều lao động chúng ta ưa thích. 216 thì quota cho Việt Nam phái cử lao động ta sang người Hàn Quốc với 3.500 thôi, nhưng mà rất là nhiều người lao động, nhất là trong cái kỳ thi tiếng Hàn sắp tới, rất nhiều người lao động đăng ký có nguyện vọng muốn sang làm việc tại thị trường này. Hoặc là thị trường Nhật Bản cũng là thị trường rất là tốt, điều kiện về làm việc cũng như thu nhập. Thì bên cạnh đó thì như Đài Loan, mặc dù thì cũng không so với Hàn Quốc, cái Nhật Bản thì cũng không phải là thu nhập cao, nhưng mà trước đây thì là nhiều cái chủ sử dụng lao động, tức là cũng tạo rất nhiều việc làm thêm cho người lao động, thì người lao động cũng còn có cái tích lũy được cái tiền sau thời gian làm việc tại Đài Loan. Đài Loan thì lương tối thiểu là khoảng từ 700 đô. Còn Nhật Bản thì khoảng trên 800 đến 1.000 đô. Còn Hàn Quốc thì khoảng 1.000. This house belongs to Zangatak in Simacai District, Lào-Cai Province. After 3 years of hard work in Japan, Tak earned enough money to build his own house. Thường nếu mà em ở nhà trong khoảng 3 năm thì chắc là cũng không làm ra được cái gì. Em sau đi 3 năm mới về, em nói chung em kiếm được khoảng 500-600 triệu thì nói chung là đấy là khá. However, not all Vietnamese working abroad are able to change their lives. With limited knowledge and unwillingness to live far from home, many poor people are reluctant to work abroad and sometimes leave their jobs early. Receiving free vocational training and preferential loans from the authorities to work in Malaysia, Sung Xiao Se suddenly decided to return home after a year of working. Mẹ gọi em bảo nhớ con trai có về. Thế em có tính là phương án bao giờ trả nợ chưa? Làm gì trả nợ không? Thì
phải từ từ nữa, chưa có tiền. This lack of long-term thinking has affected people's work opportunities. 베트남 근로자들 같은 경우는 기술 습득이 빠르고 현장 적응력이 우수할 뿐만 아니라 친화력도 뛰어나기 때문에 한국 사업주들이 선호하고 있습니다. 다만 사업장을 무단 이탈하는 경우들이 많은 단점으로 평가되고 있습니다. South Korea has high demand for skilled workers, so if Vietnamese workers respect their labor contracts, they would be able to improve their vocational skills and greater employment opportunities. Vậy thì các cái thị trường tiếp nhận lao động Việt Nam đấy thì họ đã có đánh giá như thế nào về điểm mạnh của lao động Việt Nam thưa ông? Đấy thì qua trong quá trình đưa lao động đi ra ngoài theo hợp đồng ấy, cũng như đánh giá chung ở các thị trường thì hầu hết ấy, các cái người sử dụng lao động đánh giá cao là chúng ta về cái tính độ cái nhanh nhạy trong tiếp cận công việc, chịu khó làm việc. Bên cạnh những ưu điểm như vậy thì đâu là những ưu điểm mà chúng ta cần phải cải thiện? Bên cạnh những cái ưu điểm mà được các cái chủ sử dụng đánh giá cao, nhưng chúng ta cũng nhìn nhận rằng người lao động ta có ý thức chấp hành kỷ luật lao động là không tốt. Đặc biệt một số thị trường như chúng ta đã biết ấy, như Hàn Quốc, cái số lao động mà hết hạn hợp đồng không được cao, ở lại cư trú bất hợp pháp cao. Đấy là một cái chúng ta là ý thức kỷ luật, tức là vấn đề tuân thủ pháp luật hai nước. Vấn đề thứ hai nữa người lao động chúng ta ấy, tức là về cái khả năng tiếng. Chúng ta thì so với một số các cái nước mà xuất khẩu lao động lớn như Philippines hay Thái Lan, Indonesia thì đúng là lao động chúng ta cái tiếng cũng so với các nước đấy thì cũng đang có những cái hạn chế nhất định. Khi mà cái tiếng không tốt thì vấn đề xử lý những việc đơn giản nhất trong các cái hoạt động hàng ngày cũng rất khó. Khi nói mà chủ không hiểu hoặc là những cái gì mà mình thấy chưa hài lòng, mình cũng thể hiện được cái quan điểm của mình để làm sao yêu cầu người sử dụng lao động đảm bảo cái quyền lợi của mình trước khi nhờ các cái cơ quan liên quan để can thiệp. Đấy cũng rất là khó khăn. Vấn đề thứ hai nữa vấn đề cái văn hóa. Thì đặc biệt một số cái thị trường như Trung Đông thì văn hóa thì vẫn rất khác biệt. Văn hóa cái đạo hồi văn hóa chúng ta nó rất khác biệt. Chính thế cũng rất là bước đầu rất là nhiều lao động chúng ta cũng rất là gặp những khó khăn khi mà gọi là khi làm việc tại các thị trường đó. Vâng. Những khó khăn đấy thì cũng đòi hỏi người lao động Việt Nam họ cũng phải tự cải thiện bản thân mình. Tuy nhiên thì ngành lao động Việt Nam thì đã có những chính sách gì để hỗ trợ người lao động vượt qua những khó khăn đó? Để mà nhằm cái nâng cao cái trình độ của người lao động chúng ta, đặc biệt đối với lao động mà thuộc diện khó khăn như đồng viên nghèo thì những năm gần đây thì chính phủ đã có những cái chính sách hỗ trợ người lao động các đối tượng, nhất là những người lao động mà thuộc 62 huyện nghèo, tức là hỗ trợ các cái chính sách về đào tạo nghề, ngoại ngữ, những các cái hỗ trợ các cái chị làm cái thủ tục cần thiết để đi làm nước ngoài, rồi cho vay vốn với cái lãi suất ưu đãi để đi làm nước ngoài. Thì bên cạnh các cái huyện nghèo thì các đối tượng như lao động là người nghèo, người thuộc hộ cận nghèo, thuộc gia đình người có công với cách mạng thì cũng là những cái đối tượng mà được hỗ trợ. Qua đánh giá những năm vừa rồi thì những cái giai đoạn bước đầu có những cái phát huy tác dụng là nhiều lao động mà thuộc những đối tượng khó khăn, nhất những lao động huyện nghèo mà trước đây thì cũng chưa từng nghĩ đến đi làm nước ngoài, thì là có cơ hội đi làm nước ngoài. South Korea currently employs 60,000 Vietnamese employees. Among them, 20,000 are working illegally, having outstayed their visas. This rate of illegal Vietnamese workers in South Korea is about 35%, much higher than the average of 15%. Ở lao động Việt Nam nói chung thì nhiều anh em là sống quen ở Hàn Quốc, vì do đó mà về Việt Nam thì cũng chưa chắc đã tìm được cái công ăn việc làm có lương cao, thế nên là cố ở lại để mà với cái tư tưởng là cố ở lại để mà kiếm thêm một cái thu nhập. Một số doanh nghiệp Hàn Quốc người ta vẫn tuyển dụng lao động bất hợp pháp, mặc dù là chính phủ Hàn Quốc cũng có những cái răn đe xử phạt. A number of measures have been implemented by both countries to reduce the rate of illegal workers. The Vietnamese Ministry of Labour, Invalids and Social Affairs has temporarily halted the recruitment of overseas labour for the South Korean market in 44 northern and central districts with high rates of illegal workers. This is a strict move by the ministry to force localities to encourage illegal workers to return home.
Cái việc này cũng để là người lao động tăng cường trách nhiệm của mình trong cái việc là kết thúc hợp đồng thì phải về nước đúng hạn, mà những người mà đã cư trú bất hợp pháp tại Hàn Quốc thì cần phải nhanh chóng để về nước. Ngoài ra thì đây cũng là một cái hành động để tăng cường trách nhiệm của các cái địa phương trong cái công tác là tuyên truyền, vận động người lao động cũng như là gia đình người lao động trong cái việc là kết thúc hợp đồng đúng hạn về nước, và nếu như đã bỏ trốn rồi thì nhanh chóng về nước. Động thái này thì được phía Hàn Quốc, để là Bộ Lao động Hàn Quốc rất là hoan nghênh và cho rằng là đây là cái biện pháp hết sức là thiết thực, và hy vọng rằng ấy là nó chỉ tạm thời thôi, và sau này các địa phương, các 44 cái quận huyện này sẽ nỗ lực vận động các em các cháu về nước, và khi đó cái tỷ lệ của các quận huyện đó nó sẽ giảm. Chúng ta quay lại ở vấn đề mà người lao động Việt Nam đang gặp những khó khăn tại các thị trường nước ngoài, thì một trong những điều mà gây khó khăn cho lao động Việt Nam đấy là lao động Việt Nam còn có rất nhiều người đang lao động bất hợp pháp tại một số thị trường điển hình như là Hàn Quốc. Chúng ta có còn những chính sách hỗ trợ gì cho lao động để khuyến khích những lao động khi mà họ kết thúc hợp đồng lao động nước ngoài để họ quay về Việt Nam không ạ? Đấy, như chúng ta đã biết đấy, thì là cái việc mà lao động chúng ta là hết hạn hợp đồng không về nước và lại cư trú và làm việc bất hợp pháp ấy, thì cũng rất là nhiều cái thị trường như Nhật Bản, Đài Loan và đặc biệt là Hàn Quốc. Thì Hàn Quốc thì như chúng ta biết ấy, thì số lao động mà chúng ta bất hợp pháp cao so với cái 15 nước phái cử khác. Chính vì thế mà từ tháng 8 2012 đến 17 tháng 5 vừa rồi thì hai bên không ký lại cái bản ghi nhớ bình thường. Chính vì thế mà hai bên cũng là trao đổi thống nhất thực hiện một số cái giải pháp mà giảm cái lao động chúng ta bất hợp pháp tại Hàn Quốc. Thứ nhất là bên cạnh cái chế tài xử phạt hành chính như chúng ta biết, thì phạt những lao động mà làm vi phạm sẽ bị phạt 80 đến 100 triệu. Đấy thì chúng ta áp dụng cái chế tài là người lao động trước khi đi làm việc tại Hàn Quốc theo chương trình EPS là phải ký quỹ 100 triệu. Nếu anh vi phạm thì 100 triệu đấy cũng để chuyển cho quỹ giải quyết việc làm địa phương. Đấy, thì bên cạnh các cái chế tài thì chúng ta có một số cái chính sách. Thứ nhất là vấn đề về cái tăng cường cái truyền thông về vận động người lao động hết hạn hợp đồng về nước đúng hạn, cùng những lao động đang cư trú bất hợp pháp để tự nguyện về nước. Chúng ta cũng thực hiện cái tăng cường cái quản lý lao động tại Hàn Quốc thông qua là thành lập các cái văn phòng quản lý lao động tại đó để cái hỗ trợ cung cấp thông tin cũng như vấn đề cái tư vấn cho người lao động. Và bên ở trong nước thì chúng ta thực hiện các cái chính sách hỗ trợ tìm kiếm việc làm cho người lao động khi về nước thông qua các kênh là cung cấp trực tiếp các thông tin về cái việc làm của các doanh nghiệp để người lao động có thể có cơ hội tìm việc làm phù hợp với mình, thông qua các sàn giao dịch việc làm để tổ chức các sàn giao dịch để người lao động và các doanh nghiệp tiếp xúc để có thể cái cơ hội việc làm cho người lao động, đặc biệt là các cái doanh nghiệp mà đầu tư ở nước ngoài tại Việt Nam. Thì một trong những biện pháp để khuyến khích các lao động này trở về nước đó là việc không áp dụng hình phạt cho các lao động này khi mà trở về Việt Nam. Vậy thì cái hiệu quả của việc thực hiện chính sách này trong những năm qua ra sao thưa ông? Thì bên cạnh các cái biện pháp chế tài xử phạt hành chính thì như chúng ta đã biết đấy, thì chế tài là một trong cái giải pháp cuối cùng và một trong các giải pháp để giảm cái số lao động bất hợp pháp. Tuy nhiên thì cũng như đối với các lĩnh vực khác cũng thế, tức là cũng nhằm để góp phần cho hiệu quả cái chế tài xử phạt thì chúng ta thực hiện một số cái chính sách ân xá như các nước cũng đang làm. Đối với thị trường riêng, đối với thị trường Hàn Quốc thì phía chính phủ Hàn Quốc cũng đã có những cái đợt chính sách ân hạn, tức là người lao động nước ngoài bất hợp pháp mà tự nguyện hồi hương trong một thời gian nhất định thì người ta không bị cấm nhập cảnh này, không bị xử phạt này. Đấy, thì còn bên cạnh đó thì Việt Nam chúng ta cũng đã trao đổi với Hàn Quốc, chúng ta sẽ là thực hiện các cái giải pháp tương tự. Chính phủ đã có cái nghị quyết, tức là cũng đã không xử phạt hành chính đối với những lao động mà tự nguyện về nước trong thời hạn nhất định. Cái việc thực hiện chính sách chúng bước đầu đã đạt những cái kết quả nhất định, tức là hàng ngàn lao động chúng ta tại Hàn Quốc đã tự nguyện về nước sau khi thực hiện chính phủ thực hiện cái chính sách miễn xử phạt hành chính cho những lao động tự nguyện. Vậy thì nhìn nhận từ thực trạng thực tế những ưu điểm, nhược điểm của lao động Việt Nam và nhu cầu từ các nước cũng như là cái nguồn đáp ứng của lao động trong nước thì ông đánh giá như thế nào về triển vọng của thị trường xuất khẩu lao động Việt Nam trong những năm tiếp theo? Thì như chúng ta đã biết thì tình hình thế giới trong thời gian qua có những cái biến động cũng ảnh hưởng đến cái vấn đề cái nền kinh tế các nước
và đương nhiên sẽ ảnh hưởng đến với nhu cầu tiếp nhận lao động nước ngoài các nước. Đấy, tuy nhiên bên cạnh đó thì cũng có một số thị trường cũng rất là phát triển như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan. Đấy thì đấy là về cái nhu cầu, tức là nhu cầu các nước tiếp nhận lao động vẫn là có nhu cầu về cái lao động nước ngoài, trong đó có lao động chúng ta. Đấy. Thứ hai nữa là Việt Nam chúng ta cũng tham gia gọi là hợp tác sâu rộng đối các nước trên thế giới. Đấy, nói chung và chính vì đó thì cái vấn đề quan hệ hợp tác lao động giữa Việt Nam và các nước cũng ngày càng phát triển. Thì ở trong nước thì các doanh nghiệp chúng ta cũng ngày càng cũng có những cái đầu tư về cơ sở vật chất, về nguồn lực cũng như các cán bộ cũng đã có những cái bài bản trong việc đưa lao động Việt Nam đi ra ngoài theo hợp đồng. Chính vì thế thì trong những thời gian tới thì mặc dù có những khó khăn nhất định nhưng mà về cái lao động chúng ta cũng rất là nhiều cơ hội đi làm việc ở nước ngoài, nhất là các thị trường truyền thống như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, và có một số cái ngành nghề và như chúng ta đã biết trong thời gian vừa rồi chúng ta triển khai, tức là cái y tá điều dưỡng sang làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức. Và như chúng ta biết ấy, Cộng hòa Liên bang Đức là chọn Việt Nam là cái nước đầu tiên trong cái hợp tác và cái tuyển chọn đưa y tá điều dưỡng sang làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức. A group of some 50 Vietnamese working in Algeria returned to Vietnam safely following a conflict with their Chinese employers at the end of last year. The conflict resulted in 2 Vietnamese workers being injured and 7 were isolated by the Chinese employers. Simco Sungda Joint Stock Company collaborated with the Vietnamese embassy in Algeria to bring the workers home safely. Tôi tưởng tôi chết rồi bên đấy, tôi về với gia đình hôm nay tôi thật sự là tôi rất là vui. Ta về đây nhìn thấy mọi người ra đón tôi rất là mừng. Coi như mình đã thoát cái nạn, đã sống rồi. Tới đất Việt Nam tôi thấy mừng, tất cả nhìn thấy mọi người tôi phấn khởi. To end the contract before the due date, Sungda had to pay $1,700 for each Vietnamese worker. The company ended up paying their Chinese partner $80,000. Liên quan đến việc đảm bảo quyền lợi cho người lao động ở nước ngoài thì tại một số thị trường thì người lao động Việt Nam vẫn chưa được đảm bảo hết tất cả các quyền lợi của mình, ví dụ như là làm thêm giờ hay là cái mức lương của họ vẫn chưa xứng đáng với những gì mà họ bỏ ra. Vậy thì chúng ta đang làm gì để hỗ trợ người lao động tại các thị trường này? Đấy thì theo quy định hiện nay ấy, thì các doanh nghiệp hay các tổ chức đưa lao động đi làm việc ở ngoài theo hợp đồng ấy, tức là phải có cán bộ quản lý nhằm đảm bảo quyền lợi, bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của người lao động. Thì bên cạnh đó ấy, thì các cơ quan nhà nước thì đối với một số cái thị trường mà có nhiều lao động chúng ta làm việc thì cũng có cơ quan đại diện của Bộ Lao động ở đấy, tức là các ban quản lý lao động như Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Malaysia và một số nước Trung Đông. Thì còn những cái nước mà chưa có cái cơ quan đại diện của Bộ Lao động, tức là các cái cơ quan đại diện Việt Nam chúng ta tại các thị trường đó thì cũng có cái trách nhiệm bảo vệ cái quyền lợi và lợi ích hợp pháp của lao động. Khi mà có những cái vụ việc phát sinh ở những cái việc trước hết là doanh nghiệp phải cử cán bộ sang giải quyết. Đấy, trường hợp nếu như vượt quá cái khả năng của doanh nghiệp thì các cơ quan chức năng, Bộ Lao động hay các cơ quan ngoại giao sẽ cử cán bộ, sẽ hỗ trợ doanh nghiệp cũng như trực tiếp làm việc các cơ quan liên quan của nước tiếp nhận để giải quyết những cái quyền lợi cho người lao động. Đấy, còn một số những cái trường hợp mà bất khả kháng hoặc là những cái vụ việc lớn như chúng ta như lao động tại Libya năm 2011 hay 2014 thứ như đấy thì chúng ta phải tức là nhà nước cũng đã có các cái là huy động toàn bộ lực lượng để đưa lao động chúng ta về nước một cách an toàn. Một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Hardworking and skillful Vietnamese labor is highly valued in other countries. Yet illegal laborers are affecting the image of Vietnamese labor export sector, and authorities are stepping up efforts to tackle the issue. With such efforts, the sector is hoped to further thrive in the near future, contributing to this country's socio-economic development. And that's the end of our program. Thank you very much for joining us. You can also log on to vtv4.vn or youtube.com/vtv4go for more of our program. Goodbye until next time.